Hello everyone, today we're making coconut ice cream with the Vitamix blender. Chào cả nhà, hôm nay mình làm kem dừa với máy xay sinh tố hiệu Vitamix nhé. Recipe will include heavy whipping cream, ice, sugar, condensed milk, coconut cream and coconut chunk. Nguyên liệu gồm có dừa miếng, nước cốt dừa, đường, sữa đặc và sữa béo. And now we put everything in the blender and ready to blend. Mình bỏ hết mọi thứ vô trong cái máy xay và chuẩn bị xay nhé. I will post the recipe on the comment section. Mình sẽ viết công thức ở dưới chỗ comment nhé. Các bạn nhớ đọc cho kỹ, tại vì I'm still new to YouTube, so I don't know how to input in here yet. Alright, we're ready to blend. Make sure the left button is on and then at the lowest speed and then ready to turn on the switch. Nhớ là nút bên tay trái phải lên và để thấp nhất nhé. Và chỉ mở máy và cho máy chạy thôi. After 3 seconds, turn it on the speed 10 and let it run for another 60 seconds. Sau khi máy chạy được 3 giây, các bạn hãy nên cho máy lên số 10 để khoảng 60 giây nữa để kem nó mịn ra và sau đó mình có thể tắt máy. After the 60 seconds, you can turn off the machine and you can see the ice cream is ready to use, to taste. And here's my result. Look at this. Well, a little bit of liquidy. Usually it shouldn't be, but this is really, really good right here. Đây là kết quả kem đây nhé. Kem rất là đặc. Nó hơi chảy chút xíu thôi nhưng mà nó vẫn rất là đặc và rất là ngon. Bây giờ thì I will transfer it into a little tiny cup so I can keep it in freezer whenever, just have it ready to eat. Or you can just put them in a small cup, it's easier for kids to hold on to it. Bây giờ bỏ vô một cái ly nhựa nhỏ nhỏ như vậy nhé. Mình có thể đậy nắp lại, cất vào tủ lạnh để dành ăn. Hay là mình cho mấy đứa nhỏ ăn thì nó cầm vô cũng tiện nữa. Không có bị đổ và dơ nữa. Thì kem rất là béo, rất là ngon. Rồi chúc cả nhà ăn ngon miệng nhé. Oh my god, it's so yummy and delicious. Very, very delicious. It's so flavorful of coconut as well. Thanks for watching and don't forget to subscribe and like my video. Thanks. Ngon quá, béo quá. Đây là những cái hũ mình để dành để cất đây. Cảm ơn cả nhà nhé.